Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Delta là một bộ phim chính kịch năm 2008 của Hungary do Cornel Mátroszow đạo diễn. Bộ phim kể về một người đàn ông trở về nhà để gặp mẹ và em gái sau nhiều năm xa cách. Anh ta thấy mẹ mình đang sống với một người bạn trai mới và em gái của anh ta đã trưởng thành. Anh bắt đầu ổn định cuộc sống mới ở nơi đây bằng cách xây dựng một ngôi nhà mới cho mình trên vùng đồng bằng. Nhưng khi em gái của anh ta chuyển đến sống với anh ta và cả hai bắt đầu một mối tình lãng mạn, thì hậu quả bắt đầu trở nên bi thảm. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Felix Draco, Osoya Tut, Sandor Gaspar và Lily Monori. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Bộ phim theo chân của Mihai, một người đàn ông hoang đàng trẻ tuổi, trở về nơi sinh của mình ở đồng bằng sông Danube sau nhiều năm xa cách vì những lý do không bao giờ thực sự được giải thích. Khi trở về, anh được chào đón bởi một người cha dượng mà anh chưa từng gặp mặt trước đây, cũng như mẹ và người em gái đã trưởng thành của mình, Fauta. Tuy nhiên, anh thấy mẹ mình không hào hứng với việc anh trở lại, vì bà hiện đang có một gia đình mới. Để tránh gây khó xử cho mẹ, Mihai quyết định chuyển đến một túp lều tồi tàn trên một hòn đảo nhỏ gần đó thuộc sở hữu của cha anh trước đây. Fauna đi theo anh ta, một phần vì vui mừng được gặp người anh em vô danh này, một phần vì cố gắng thoát khỏi mẹ cô và người cha dượng bạo hành. Mihai và Fauna đều là những người hướng nội, vì vậy họ tìm thấy một mối liên kết trong cảm giác lạc lõng giữa họ trên thế giới này. Khi mối quan hệ của họ ngày càng trở nên gần gũi và thân thiết, họ gây ra sự phản đối của gia đình và cuối cùng là của cộng đồng. Chẳng bao lâu sau, những người dân làng tộc mạch sẽ lánh xa anh chị em và nhiều tin đồn xuất hiện về sự không phù hợp trong mối quan hệ của họ. Hầu hết những điều này đều do người cha dượng thúc giục. Vì vậy, cả hai quyết định xây dựng một ngôi nhà trên mặt nước của một cái hồ, một nơi trú ẩn nhỏ, riêng tư sẽ giúp họ an toàn với thế giới xung quanh. Hành động đơn giản của tình cảm anh em này đã gây ra tai tiếng cho dân làng địa phương và khiến cha mẹ của họ tức giận. Điều này làm cho mối quan hệ của Fauna và cha dượng trở nên xung khắc hơn bao giờ hết. Cô quyết định thu dọn hành lý và chuyển đến sống với Mihai. Tức giận vì khuyên ngăn cô không thành, gã cha dượng đổi bại đã cưỡng bức Fauna rồi sau đó trơ mắt nhìn cô tàn tạ thu dọn quần áo rời đi. Fauna sau đó lên cơn sốt và được Mihai tận tình chăm sóc. Tuy điều này đơn giản và tự nhiên đối với anh chị em, nhưng điều đó lại tạo thành một thứ xa xỉ đến mức khó chịu đối với những người xung quanh. Chính điều này đã làm cho nó trở thành một sự sỉ nhục và là nguồn gốc của sự ghen tị đối với dân làng. Từng đoạt giải nhà phê bình quốc tế và được đề cử cành cọ vàng tại Liên hoan phim Cannes, Delta của Cornel Mátroszow là một bộ phim được quay rất đẹp và thơ mộng, với một số kỹ xảo điện ảnh tuyệt vời, tạo ra một cảm giác buồn tẻ và ẩm ướt tại một vùng đất ngập nước hẻo lánh và xinh đẹp. Nhưng nó cũng là một biên giới đầy cam go và hoang dã. Người dân của nó kiên cường và không khoan nhượng. Trong đó mối tình cam go giữa anh trai và em gái mở ra dần dần và hết sức tinh tế. Sự trở về của người đàn ông sau nhiều năm xa cách tạo ra một dịp tưởng chừng như hạnh phúc, nhưng cuối cùng lại khiến gia đình anh ta tan vỡ. Cốt truyện đơn giản và được thiết lập với ít lời thoại, nhưng bộ phim phong phú với tâm trạng riêng biệt của từng bối cảnh và dòng cảm xúc mãnh liệt tạo ra từ mỗi nhân vật, từ niềm khao khát vui tươi của người em gái dành cho anh trai mình đến sự bất mãn của người cha dượng, cũng như sự tàn bạo của những thanh niên trong làng. Tôi thật sự cảm thấy thương cảm cho bộ đôi nhân vật chính và tò mò về số phận của họ khi bị dân làng đẩy xuống sông. Delta là một bộ phim khá tối giản và chậm rãi. Nó không phải là một bộ phim khoa trương, không có sự nhấn mạnh về loạn luân và khía cạnh tình dục của mọi thứ. Dường như không có gì thực sự xảy ra khi những câu chuyện này phát sinh. Trên thực tế, trong suốt bộ phim, họ rất kín tiếng về mối quan hệ. Chúng ta thực sự không bao giờ thấy bất kỳ điều gì không thích hợp xảy ra giữa anh trai và em gái. Tuy nhiên, cũng có nhiều cảnh không dành cho những người yếu tim. Phim có cốt truyện hơi yếu khiến nhân vật kém phát triển. Mặc dù vậy, tôi vẫn cho rằng hai nhân vật chính do Osoya Tut và Felix Draco thủ vai đã thể hiện một cách xuất sắc. Cả hai đều hoàn thành công việc của mình một cách tuyệt vời. Có một chi tiết đáng chú ý với bộ phim này. Nam diễn viên chính ban đầu được chọn là Laizo Bertot thay vì Felix Draco. Nhưng khi bộ phim đã được ghi hình một nửa, thì Laizo Bertot gặp tai nạn đuối nước trên chính dòng sông Danube và qua đời ngay sau đó. Bộ phim buộc phải quay lại từ đầu với Felix Draco là người thay thế. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.